Mô hình mới chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một cái video mà để ấp gà. Thì trước khi mình chia sẻ, mình nói sơ lược về cái quá trình của con gà cho các bạn nắm. Thì như các bạn đã biết, từ khi con gà bắt đầu mới nở và cho đến khi thành gà mái đẻ thì trải qua một cái quá trình rất là lâu dài các bạn. Đối với gà ta thông thường thì phải là từ 6 đến 7 tháng. Còn gà công nghiệp đó thì khoảng 4 đến 5 tháng. Như vậy thì đối với gà ta mà mình đang nuôi đó thì các bạn thấy là thời gian của mình phải từ 6 tháng trên 6 tháng thì gà mái mới bắt đầu đẻ. Như vậy thì từ khi mà nó nở ra đó thì nào là chúng ta ngừa vaccine, rồi chúng ta phải chăm sóc rất là kỹ lưỡng thì cái khả năng còn của số gà con còn lại đó mới cao được. Cho nên thì ở đây hôm nay thì mình nói đến cái vấn đề quá trình của con gà con cho đến khi mà nó lớn. Thì như các bạn biết là sau khi mà nở ra thì khoảng 3 ngày tuổi đó thì chúng ta phải nhỏ đủ các vaccine cho nó. Rồi đến 45 ngày tuổi thì chúng ta phải chích các cái loại thuốc như tụ huyết trùng, rồi Newcastle nhắc lại. Rồi đến 4 tháng 4 tháng thì chúng ta cũng phải nhắc lại Newcastle cho nó để chúng ta đẻ. Thì nó rơi vào tháng thứ 6, cho nên chúng ta phải ngừa vaccine thêm một lần nữa là vào tháng thứ 4. Đấy. Thì để có một cái bầy gà mà khỏe mạnh và ít có bị bệnh thì ngoài chúng ta tiêm chủng các loại vaccine rồi các loại kháng thể thì chúng ta cũng phải làm một số cái phương pháp sau. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn đó là cách sử dụng sả để cho gà ấp và lót nền cho gà con. Thì trước hết mình sẽ nói công dụng của sả cho các bạn nắm. Thì sả nó có một cái chất gọi là tinh dầu đó, nó trong cái phần thân của sả và lá sả. Cho nên cái tinh dầu này đó các bạn biết nó sẽ có một cái công dụng là nó sẽ xua đuổi một số cái côn trùng, cũng như là chúng ta dùng nó để lót ở dưới của cái ổ gà trong quá trình ấp đó thì nó sẽ không bị mạc tấn công vào con gà mẹ và gà con. Đấy, nhờ vào cái tinh dầu của nó và nó có khả năng là kháng khuẩn, rồi xua đuổi một số cái mùi tinh dầu đó, nó sẽ xua đuổi một số cái côn trùng, cũng như là mình nói tới nãy đó chính là con mạc. Đó thì nói như thế để các bạn biết là khi mà mình ấp gà mình nên là để cái phần lá sả ở dưới cái ổ gà để trước khi gà vào đẻ các bạn. Hoặc là để trong quá trình nó đẻ, hoặc là khi nó bắt đầu ấp thì mình để cũng được, không sao hết. Đây, như các bạn thấy đây, đây là cái phần sả mình đã để trước đó. Và nó đẻ được một vài trứng một vài trứng. Đấy, ở đây nó đẻ được 5 trứng nha các bạn. Một cái lưu ý nữa là chúng ta nên lót cái phần ổ gà cho gà đẻ là chúng ta phải lót bằng bao có lỗ. Tất nhiên là bao này nó được thông thoáng các bạn. Chúng ta không được lót là bằng cái bao mà để thức ăn. Có nghĩa là bao để thức ăn thì nó có chám một cái lớp cao su đó, và lớp nhựa đó nó sẽ làm cho cái độ thoáng của ổ gà của chúng ta là không có thoáng, cho nên cái khả năng mà ấp để nở rất là hạn chế các bạn. Đây thì các bạn thấy mình đã lót bằng cái bao để lúa đó, bao mình đựng lúa đó, chứ không có xài
cái bao mà bằng đựng thức ăn, không xài. Đây, đây con đang nở các bạn. Như vậy thì vì sao mà chúng ta cần phải hạn chế đừng để cho những cái con mạc nó tấn công vào gà con cũng như gà mẹ. Các bạn biết là có một số gà đó mà mình nuôi mình không để ý á, thì các bạn không thấy đâu. Nhưng mà khi các bạn để ý á, là chúng ta thấy là khi ban đêm nó ngủ đó, thì nó sẽ những cái con mạc nó sẽ nổi lên trên phần lông của con gà. Khi các bạn gọi đèn các bạn nhìn thấy rất là kỹ, rất gọn, và số lượng nó rất là đông đó các bạn. Trên một con gà như vậy thì rất là nhiều con, mà chúng ta nhìn lên trên cái lông của nó là chúng ta thấy như hạt cám nhỏ li ti, rất là nhiều. Và những cái con mạc này đó, nó lại là một cái vật chủ để nó truyền bệnh cho cái con gà. Mà đặc biệt là cái bệnh mà ký sinh trùng đường máu. Mà bệnh này các bạn biết là nó rất là nguy hiểm. Và nó làm cho gà có thể không lớn, và đồng thời sau này nó bị nhiễm bệnh mà nó chết. Đấy. Thì cho nên mình sử dụng cái đá xả này để mà mình lót ở dưới ổ cho gà ấp. Đấy, mình sẽ chiếu sơ lược cho các bạn xem những cái ổ gà của mình. Thì gà mái rất là nhiều các bạn. Của mình khoảng 40 mấy con gà mái nè. Và cái ổ thì mình treo như thế thì khi nào nó đẻ nó lại nhảy lên nó đẻ thôi. Đây, có một số con thì nó ấp tràn trứng ra ngoài. Và mỗi một ổ vậy đều có lót lá xả ở dưới hết đó các bạn. Đây là một cái phương pháp mà thường thì người xưa người ta cũng sử dụng đó các bạn. Nên ngày nay thường hay lãng quên. Cho nên thì mình làm cái video để mình nhắc lại, cũng như là cái chia sẻ cho các bạn nắm về cái công dụng của sả, cũng như sử dụng sả để mình lót ổ gà. Đấy, đây là mình hướng dẫn cho các bạn xem là cái bao bao này bao đựng lúa, chứ chúng ta không xài cái bao mà để đựng thức ăn nha. Chúng ta không sử dụng cái bao này. Đấy, không sử dụng, tại vì bao này nó có một cái lớp nhựa, nó đã làm cho cái lượng thông thoáng khi mà con gà ấp nó sẽ hạn chế cái độ nở của nó. Mà các bạn biết là cái tỷ lệ nở của mình ấp đó là rất là cao đó các bạn, khoảng 90%. Đó, tỷ lệ mà mẹ ấp đó, mẹ gà mái ấp đó. Còn đây là cái chuồng mà mình nuôi úng gà con. Đấy. Thì chuồng này báo các bạn luôn là chúng tôi cũng lót cái phần xả ở phía dưới. Đấy. Mà các bạn biết là nhờ vào cái phần xả mà mình lót phía dưới này đó, mà hiện nay là 1 tuần lễ rồi mà nó chưa có hôi. Đấy, và rất là sạch đó các bạn. Đấy là xả, phần xả nó đã khô. Mà chuồng này là 1 tuần rồi, chúng tôi chưa có vệ sinh mà nó vẫn không hôi các bạn. Cũng cái nữa là nhờ phân của gà con thì thường là phân nó khô đó, và gà con thì phân nó ít, cho nên chúng ta có thể để một thời gian lâu như vậy được. Còn đối với gà to, gà lớn đó, thì chúng ta nên lưu ý chúng ta phải có cái diện tích rộng hơn, và chúng ta sẽ lót cái phần lá xả cũng khá nhiều hơn. Tuy nhiên thì xả các bạn chỉ cắt đọt thôi, cho nên thì cái lượng nó mọc lên lần sau nó vẫn còn, nó không bị hao hụt gì cả.
Chúng ta trồng chỉ khoảng một hàng thôi là chúng ta đủ để sử dụng rồi các bạn, không nhất thiết phải trồng nhiều lắm. Đấy là cái chuồng gà rồi ổ gà. Có một số con thì ấp, có một số con thì nó đang đợi đẻ, rồi có một số con thì dẫn ở bên ngoài nữa các bạn, nó dẫn con. Thì phần video trước tôi cũng đã chia sẻ cho các bạn đó là một con gà mái mà dẫn khoảng 60 gà con, thì cũng nhờ vào cái quá trình ấp và nở không cùng một lúc, cách nhau từ 1 đến 3 ngày, có thể 4 ngày vẫn được. Đó, chúng ta sẽ dồn lại cho nó dẫn một con gà mái dẫn rất là nhiều gà con. Làm như thế để chúng ta tận dụng được cái quá trình mà nhiều con gà mái nó sẽ đá lộn với nhau, nó sẽ mổ với nhau, và con gà mái này mổ con của con kia, thì con kia mổ con của con này. Đó, thì mổ thì nó sẽ bị tổn thương và nó sẽ bị ốm và nó chết. Cho nên chúng ta dồn lại cho nó dẫn. Thì cái chuồng nãy các bạn thấy đó là cái chuồng của tôi úng là 60 gà con, và hiện nay còn 59 con. Nó chỉ bị hao hụt một con là lý do nó nhỏ quá và nó bị ốm, nó chết. Thì các bạn biết là cái sân của mình thì nó cũng không rộng lắm, nhưng mà nó chia ra. Nếu mà mình muốn nuôi cho nó chất lượng thì phải chia vùng ra, để không thì những con gà lớn đó, nó sẽ mổ những con gà nhỏ. Thì phần vách ngăn tôi ngăn thành 2 phần. Phần này là những con gà mới, nó cũng chưa lớn lắm, nó khoảng là 700-800 gram. Rồi phần phía trước thì chúng tôi nuôi gà lớn hơn, sắp sửa xuất chuồng. Thì cái sân mình thì chúng ta có thể có một vài cái đám cỏ như thế này để che nắng, rồi dưới cái cây dừa hoặc là bụi gặm như thế này để nó che mát đó, các bạn. Rồi khi mà nắng thì nó sẽ bay vào, chui vào đó để nó nghỉ. Thì đây cũng là cái cây đó, tận dụng cái cây đó để mà che nắng cho gà, rất là hiệu quả. Thì sẵn đây mình cũng quay luôn cái phần gà hơi lớn sắp sửa xuất chuồng cho các bạn xem. Thì đây là phần ở trước mình đã ngăn cái phần sau ra một phần để nuôi một số bầy gà con mà nó còn hơi nhỏ. Ở đây là gà hơi to, gà lớn các bạn. Gà này thì được cũng 5 tháng mấy, gần 6 tháng. Đây bầy gà con. Đấy, gà này đấy. Khi mà buổi chiều về thì con gà này nó sẽ bay lên, nó ngủ. Các bạn biết là nó bay lên ngủ nó cũng thoáng lắm các bạn. Ngủ trên cây. Vào những buổi chiều lên thì mình ngồi mình ngắm những con gà bay lên như vậy, rất là hấp dẫn các bạn.
nên nó nhốn nháo các bạn, tranh giành chỗ để nó nằm. Mình chia sẻ video với các bạn đến đây chắc mình tạm dừng. Nếu các bạn thấy có hữu ích thì nhớ đăng ký và chia sẻ để ủng hộ mình nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.